Việt Nam đã và đang theo đuổi con đường xã hội chủ nghĩa như thế nào và thực trạng vấn đề chất độc da cam ở Việt Nam ra sao? Đây là hai mối quan tâm lớn nhất của Đoàn Ủy ban các nhà hoạt động vì Dân chủ và Xã hội chủ nghĩa Mỹ CCDS trong chuyến làm việc đầu tiên tại Việt Nam kéo dài nửa tháng. Sau khi trở về Mỹ vào ngày 13 tháng 1 tới đây, đoàn sẽ mang những vấn đề này trình lên Tổng thống đắc cử Barack Obama để chính phủ mới của nước Mỹ có một cái nhìn đúng đắn hơn, sâu sắc hơn về Việt Nam trong quá khứ và trong hiện tại. Và đặc biệt hơn cả, một bộ phim tài liệu nữa về Việt Nam sẽ được một thành viên trong đoàn cho ra đời sau chuyến đi này. Đây là trích đoạn trong bộ phim tài liệu mang tên Việt Nam American Holocaust, dài 90 phút của tác giả người Mỹ Clay Claiborne, thành viên của Ủy ban các nhà hoạt động vì Dân chủ và Xã hội chủ nghĩa Mỹ CCDS. American Holocaust là một bộ phim tài liệu kể về cuộc chiến của quân đội Mỹ tại Việt Nam những năm 60-70, về những trận bom kinh hoàng của lính Mỹ, về những ngôi làng bị tàn phá, về chất độc da cam, thứ chất độc vẫn còn nằm lại trên đất Việt Nam hàng chục năm sau đó. Clay Claiborne đã phải mất đến 2 năm để hoàn thành bộ phim này, cùng với sự giúp đỡ của rất nhiều đồng nghiệp trong việc thu thập thông tin về cuộc chiến, dẫn chứng lịch sử và những thước phim tư liệu. Còn giờ đây, Clay mới có dịp đến Việt Nam để tiếp tục thực hiện phần 2 cho bộ phim này. Clay cho biết, nếu như trong phần 1, nhân vật của ông là một dân tộc Việt Nam kiên cường trong chiến tranh, thì trong phần 2 này, ông lại tập trung phản ảnh một Việt Nam thời bình đang trên đà phát triển mạnh mẽ. Tôi rất hài lòng với những tư liệu tôi đã thu thập được về Việt Nam, về con người Việt Nam trong thời chiến và bom đạn. Còn bây giờ, cuộc sống của các bạn đã khá lên rất nhiều. Đó là điều quan trọng nhất. Các bạn đã đạt được nhiều thành tựu trong sự nghiệp xây dựng đất nước. Tôi được biết Việt Nam đã chọn con đường tiến lên chủ nghĩa xã hội. Và điều tôi quan tâm nhất là chất lượng, điều kiện sống của người dân ở đây ra sao. Mọi người có hạnh phúc không? Đất nước có phát triển không? Và tôi nhận thấy rằng Việt Nam đang đi đúng con đường của mình. Còn với Frederick Nguyễn, đây cũng là lần đầu tiên ông trở về Việt Nam. Hiện tại Fred đang phụ trách chương trình radio sáng Chủ nhật trên đài Pacific tại New York. Fred cho biết, tham gia chuyến làm việc tại Việt Nam với đoàn CCDS lần này, ông sẽ kết hợp thực hiện một loạt tin bài về Việt Nam để gửi về Mỹ phát sóng. Phóng sự đầu tiên phát sóng vào sáng Chủ nhật tới là về vai trò của người phụ nữ Việt Nam trong xã hội hiện đại. Tôi thật sự xúc động khi được về Việt Nam. Có rất nhiều điều để tôi học hỏi ở nơi đây. Và trong con mắt của tôi, Việt Nam là cơ hội tốt để cho nhiều người Mỹ khám phá mình. Không chỉ với lý do tìm hiểu về đất nước con người Việt Nam, mà tôi còn biết nhiều người Mỹ đã đến đây để khám phá những điều chưa biết về chính bản thân mình. Đoàn Ủy ban các nhà hoạt động vì Dân chủ và Xã hội chủ nghĩa Mỹ sang làm việc tại Việt Nam lần này gồm có 16 người. Họ đều là những người yêu chuộng hòa bình, cam kết đấu tranh cho dân chủ và xã hội chủ nghĩa, đấu tranh cho dân quyền, quyền phụ nữ, người cao tuổi, đoàn kết quốc tế. Ngay tại điểm dừng chân đầu tiên là Hà Nội, đoàn đã có các cuộc làm việc với nhiều tổ chức xã hội ở Việt Nam, gặp gỡ các chuyên gia kinh tế và các nhà nghiên cứu, tới thăm các em nhỏ tại làng hữu nghị Vân Canh, Bệnh viện Bạch Mai. Mục đích của chuyến đi Việt Nam lần này của chúng tôi là để tìm hiểu về công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam trong bối cảnh kinh tế thị trường. Và kết quả là chúng tôi có ấn tượng rất tốt về Việt Nam, bởi các bạn đang phát triển đất nước mình một cách đúng hướng. Chúng tôi cũng nhận thấy hậu quả mà quân đội Mỹ để lại sau cuộc chiến tranh ở Việt Nam những năm 60-70 vẫn còn rõ ràng, đặc biệt là vấn đề chất độc da cam. Lần này chúng tôi đã đi thăm các em nhỏ tại làng hữu nghị Vân Canh, và nhất định khi chúng tôi quay trở lại Mỹ, chúng tôi sẽ làm hết sức mình để giúp đỡ những nạn nhân chất độc da cam Việt Nam. Chặng dừng chân tiếp theo của đoàn là Đà Nẵng, Huế và thành phố Hồ Chí Minh. Dự kiến, đoàn sẽ quay trở lại Việt Nam trong năm sau, đúng vào dịp kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long Hà Nội, để tiếp tục nghiên cứu những đổi thay của thủ đô Hà Nội nói riêng và đất nước Việt Nam nói chung.